Quý vị các bạn thân mến, đó là một số hình ảnh của Sài Gòn buổi sáng. Hôm nay là ngày 6 tháng 10 năm 2021. Thời tiết hôm nay nó rất là ảm đạm, bầu trời nó ui ui. Tối hôm qua là mưa rất lớn, chắc là do ảnh hưởng bão. Rồi hôm nay thì mình đi làm bằng xe máy. Bắt đầu được trở lại với công việc, với đường phố Sài Gòn bằng chiếc xe máy. Đó là cái niềm vui, là niềm hạnh phúc lớn nhất của mình. Tôi không có thích, mình không có thích ngồi trong xe hơi, không biết sao á, nó ngộp gì đâu á. Cứ chơi cái xe máy chạy nhông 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 vậy mà khoái lắm. Và mình cũng tin chắc rằng cũng có rất nhiều bà con cô bác giống như mình thích đi xe máy hơn đi xe hơi. Chúng ta có thể cảm nhận được nhịp sống của Sài Gòn đang từng bước trở lại bình thường. Và một trong những cái công việc sáng nay, một trong những sứ mệnh sáng nay là mình phải đi tìm một cái quán ăn vỉa hè xưa cũ. Đang suy nghĩ là chưa biết là sẽ đi tìm cái quán ăn nào đây. Một cái quán vỉa hè hoặc là một cái quán ăn ngon mà ở trong hẻm, để xem bà con cô bác giờ sinh sống ra sao. Trước mặt quý vị các bạn đó là những cái cảnh tượng, những cái hình tượng rất quen thuộc của thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn. Tòa nhà Bitexco, bên kia là Bến Bạch Đằng. Mặc dù là xe không có đông lắm nhưng mà chúng ta cũng thấy được là cái nhịp sống bắt đầu hối hả trở lại. Đồng hồ của mình hiện tại là bây giờ đang là 7 giờ 25 phút.
Rồi chúng tôi đang có mặt ngay ngã tư đài truyền hình. Rồi đèn xanh rồi. Rồi chúng ta đang đến ngã ba đường Phan Đăng Lưu và Hoàng Hoa Thám. Cái con đường này nó rất là thân quen với Colorman cũng như với khán giả của Colorman. Tại vì cái con đường này có rất nhiều quán ăn ngon. Và nói ngày xưa đây, nơi đây cũng đã từng là một thời là công ty văn phòng của mình cũng nằm ở đây. Nói tới đây bà con biết, đố bà con biết hôm nay con mình sẽ tìm ăn món gì ở đây trên đường này. Mình tay trái nha, tay trái nha. Chắc hơn nửa năm rồi. Đó, công ty giờ sang bên một cái địa điểm mới thì cũng không có quay về khu vực này. Có một cái con hẻm. Người đi qua rồi hả? Không thấy đâu ơi. Tới chưa ta chứ? Ô gần tới rồi. Cha để quay trở lại kiếm coi thấy chị không. Nếu mình nhớ không lầm đây là cái hẻm này nè bà con, nhưng mà giờ không thấy chị đâu hết trơn á. Rồi không biết chừng nào mới mở lại bún bò. Dạ cái chỗ bún bò này ngon vô cùng. Dạ thôi đi tìm tiếp một cái chỗ khác nha bà con ơi. Thôi có khi là quay trở về đường xưa lối cũ. Quay về công ty có không biết là cái anh hủ tiếu năm vang ra chưa. Rồi chị bán phở bên đường bán chưa. Thôi mời bà con lên xe. Dạ bây giờ bà con cô bác mình đã đến công ty rồi. Ghé tìm bún bò Quế năm xưa không có, đây ghé ra chỗ. Hên quá. Trời ơi tưởng chưa bán luôn. Chai gần hết rồi hả? Cho anh tô hủ tiếu đi. Dạ, để lấy bàn cho ngồi. Hỏi lấy bàn ngồi. Ngồi người ta nói nữa. Không được đâu. Qua bên này nè tiền à. Thôi ấy đi, bỏ vô anh về anh lấy anh mấy phần đi. Lấy anh 5 phần. Bún một là xương với một luôn phải không em? Đây là quán hủ tiếu Nam Giang A Cường. Giờ bữa nay là hết rồi, ngồi vỉa hè rồi, cái vỉa hè này ngồi sướng lắm. Ủa em mở là hồi nào vậy? Dạ, em bán bữa 30 anh. Bán bữa là 30 lần hả? Dạ được bán lần tuần lễ rồi đó. Dạ. Gần tuần lễ rồi. Đó, hai bên này cho em à. Hủ tiếu Nam Giang A Cường đã hoạt động trở lại nha bà con. Đó, bà con nào mà đã từng ăn ở đây và từng thích cái vỉa hè đây, bà con cô bác nhớ ngon lắm. Cho anh 5 tô, cho anh 5 tô. Em quên rút tiền em còn có chung là... Bây giờ là đấy thì mai ghé đưa anh không sao đâu cưng. Quên tiền hả? Quên mang tiền hả? Dạ sao đâu bà. Thiếu tiền.
Thôi để lấy xong đi đút luôn rồi. Anh đây hủ tiếu nghỉ hè mà em kêu quẹt thẻ chứ luôn. Hủ tiếu. Sao đâu? Trời ơi, nó thấy vậy mà xuất sắc lắm nha. Wow. Super ngon và super sạch. Hai vợ chồng anh Cường ở trong cái hẻm này là nó mưu sinh bằng đúng một cái xe hủ tiếu thôi. Anh dễ thương lắm, anh nói tôi ủa em chỉ quán hủ tiếu thôi anh ơi, em không có bán mấy thứ khác. Rồi em ơi. Bỏ bịch anh hả? Anh mang gì? Anh về bển em mang tô, về bển ngồi ăn luôn. Ủa mang tô luôn hả? Dạ có mâm này bê một lần luôn, 5 tô ha. Ồ ok. Gì chú ơi? Vậy hả? Bỏ 5 tô vô cho có mâm hả? Dạ. Anh về bển vợ em bê qua cho. Rồi, trời, thương quá à, dễ thương quá à. Thôi để anh bưng về luôn cho rồi. Trời ơi, anh cứ về bển sao không? Giá sống nha. Rồi em nghe rồi. Đó. Mùa dịch giả bây giờ con thấy không, xong rồi mọi thứ trở lại cũng nhưng mà rất là khó khăn. Nghỉ mấy tháng luôn mà hả? Dạ. Ôi ơi. 4 tháng. Đó, với những người mưu sinh vỉa hè như thế này thì nghỉ một ngày thôi là đã thấy mệt rồi, một tuần đã thấy quá mệt rồi, nghỉ 4 tháng luôn, hơn 4 tháng. Dạ, kính chào quý vị khán giả. Rồi vợ anh Cường đã mang tới cho Coleman 5 tô luôn. Tại gần quá chỉ làm dĩa mình để xuống đây luôn. Còn lại 4 tô còn lại giao cho anh em bảo vệ với đồng chí quay phim của mình. Còn giờ mình sẽ review trở lại, lâu quá chưa ăn. Sẽ có 6 tháng rồi đó. Ồ, cái nước nó đậm đà, ngon vô cùng. Thật ra cái review chỉ là cái cớ thôi nha bà con. Mình thật ra mình muốn giới thiệu là các cái quán vỉa hè với các cái quán đường hẻm. Đó, sau cái mùa Covid thì họ đang khó khăn, họ sinh sống như thế nào. Và một phần này cũng để kêu gọi thêm bà con cô bác đó là bà thông báo chứ, để thôi chính thức thông báo bà con là các cái quán ngon đã mở trở lại rồi. Cái thứ hai nữa là cũng giới thiệu thêm cho các, nhiều khi mình dễ lãng quên đó, mình cũng biết. Giống như sáng nay mình đi cái quán bún bò thì mình cũng biết cái quán bún bò đã trở lại chưa. Rồi. Đó, mình khoái ăn cần nhiều. Rồi. Đó. Ôi cái sốt này của cái tương ớt này của anh Cường là Cường là hơi bị đỉnh đấy. Sung sướng. Chết cha, quên nước tương mẹ ơi. Nước tương. Nước tương phía sau lưng mình đây. Hên quá. Yeah. Hay quá, nhận tôi nói về quảng cáo là hơi bị giỏi đó đúng không bà con ha. Lựa ngay cái chỗ ăn nước tương, không có nước tương đi lấy cái chai nước tương luôn, quá đỉnh. Rồi, nước tương đậm đặc Coleman. Rồi, sốt quan sắc. Vậy thôi. Ôi, có tỏi nữa, đủ đồ chơi hết. Cái tỏi nhỏ này dám giống tỏi Lý Sơn quá. Rồi. Rồi sáng nay mới đọc một cái tin trên kênh 14 bà con. Gia đình 5 người, 2 vợ chồng 3 đứa con đẩy nhau một cái chiếc xe ba gác nhỏ xíu để đi về Đồng Tháp. 2 vợ chồng mất coi như là nhà có một chiếc xe máy rồi bị ăn trộm nó vô lấy, cuối cùng giờ hết kế mưu sinh rồi phải đi về Đồng Tháp. Nghe nói đi chắc phải 3-4 ngày, 4-5 ngày mới về tới, nhưng mà nhìn cái hình ảnh thấy thương quá, chịu không nổi.
Và thực sự là sau cái mùa dịch này ở Nghệ An rất nhiều người, tại vì cái thành phố mình nó rất là vui đó, họ sống trên những cái món trên những cái quán ăn đường phố, những cái quán ăn trong hẻm vỉa hè, ẩm thực đường phố. Có thể nói là thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn là mình nghĩ là số 1 đó, nhiều đa dạng vô cùng. Ở các thành phố lớn khác cũng có, như ở Hà Nội thì ẩm thực đường phố cũng rất là dữ dằn, nhưng mà có lẽ là nó không có đa dạng như ở Sài Gòn mình. Sài Gòn mình thì Nam Bắc Trung Nam thì tất cả mọi vùng miền đều có, thành ra là nó hội tụ, nó tạo thành một cái nền văn hóa ẩm thực đường phố hơi bị xuất sắc. Đó, mà cái thời gian này là chắc chắn là những người mà buôn bán hè phố là khó khăn vô cùng. Mình nghe nói một số người là coi như cục vốn luôn, không có vốn mà không có vốn mưu sinh luôn, nghỉ 4 tháng, hơn 4 tháng, khổ thật chứ. Và phải mượn tiền góp, phải vay tiền góp gì đó, phải đứng lên nồi. Ngon quá anh Cường ơi. Mình đang suy nghĩ tự nhiên bỗng này là một ý tưởng, nghĩ cái cách gì để có thể giúp đỡ, hợp tác giúp đỡ cho các một số cái tiệm vỉa hè nè, các quán hè, quán vỉa hè, quán hẻm, để họ có thể có một cái sinh kế mà nó ổn định, kể cả mùa dịch xảy ra họ vẫn ok. Bà con có ý gì hay bà con hiến kế mình nhé. Đang suy nghĩ. Ngon quá. Trời ơi. Cái hủ tiếu Nam Vang của anh Cường nó có một cái khẩu vị rất là, cái hương vị nó rất là đặc biệt. Không biết sao mình ăn thích lắm. Còn cái hủ tiếu Nam Vang ở quán của mình á, dụ Yến sư phụ làm nó cũng ngon, nhưng mà nó cái vị nó là theo một cái vị khác nha. Cái vị nó không biết sao mình nghĩ là nó đậm đà hương vị của Nam Vang đó. Nam Vang là thủ đô, tức là Phnom Penh đó, thủ đô của Campuchia đó. Tại bạn Yến là nhà quê ở Sóc Trăng, Bạc Liêu gì đó, người Khmer, gốc Khmer. Mình chỉ riêng một món hủ tiếu Nam Vang thôi nó cũng có thể, mỗi người nấu một kiểu, tùy theo khẩu vị của mỗi cá nhân. Bà con có người thì thích, có người thích này, có người thích vị kia. Cái quán của anh Cường, cái tiệm cái quán vỉa hè của anh Cường nó nằm ngay cái góc đường Nơi Trang Long với lại cái đường Phan Chu Trinh á, vừa xuống cầu Băng Kỳ quẹo qua cái là tới. Nãy mình đứng mình quên giới thiệu. Bà con cô bác chắc một số người ăn biết rồi. Bây giờ anh mới mở cửa trở lại là cũng xin thông tin với bà con cô bác. Mình sẽ đi tìm mấy cái quán vỉa hè mà ngon ngon mình ăn, xong mình đi ăn trở lại, xong rồi chỗ nào mà mở cửa bán lại rồi thì mình báo bà con. Sáng nay đi tới cái chỗ bún bò Huế ở trên đường trên cái hẻm Hoàng Hoa Thám, hẻm 71 Hoàng Hoa Thám thì không thấy anh chị bán nữa, cũng không biết tình hình anh chị làm sao. Chắc vài bữa chắc cũng canh tìm đường vô hỏi thăm anh chị coi có thể giúp đỡ gì được cho các anh chị hay không. Dạ. Một buổi sáng của con em đã trôi qua như thế. Hôm nay ngày 6 tháng 10
năm 2021. Xin chào tạm biệt.